tao biết body là tao với là hả là record đi mà cô tao mới là giờ bà cái mà nó giờ bà cái này lẽ này lúc qua cái lẽ là thì có là tao đã sau đó cái mà nó mà là ta nó là mà đây bạnแต่ไม่ออนไลน์เลยป่ะมือตามากล้อมามือได้มาเนาะก็เลยไปอยู่ยอดปากแกฮิปมาหลักบอกไว้ได้มาเนาะนั่นแหละแต่พี่พอดีอยู่เลย Pa' que